Và đây là tất cả những gì mà tôi đã ráp ra được, gồm có khiên, giáo mát, beam, súng và các bàn tay thay thế, kèm theo các hiệu ứng của lưỡi beam này nọ các kiểu. Và chúng ta sẽ có một con mini fit như thế này, tỷ lệ 1/144. Nó sẽ là pilot lái cái con này đó, nhưng mà chúng ta chỉ có thể để nó đứng bên ngoài như thế này thôi, một màu đỏ. Và nếu như ai có skill, có tay nghề cao thì có thể tô vẽ nó lên để cho nó đẹp hơn. Rồi ok, ta sẽ qua chi tiết này nhé. Và tiếp đến là hai cái lưỡi beam. Chúng ta sẽ có hai cái lưỡi beam rời như thế này. Và ở trong phim đó các bạn, thì cái lưỡi beam nó sẽ rút ra từ cái phần cổ tay của cái con Sazabi này nè các bạn. Ở cái phần cổ tay này nó sẽ có chi tiết nè, chúng ta sẽ rút nó ra. Tuy nhiên ở cái mẫu này nó nhỏ quá và có lẽ là do cấu trúc của nó cho nên không thể nào chúng ta nhét cái phần lưỡi cái cán beam này vào. Các bạn thấy không? Không thể nào nhét được do không có chỗ chứa. Cho nên chúng ta sẽ có chi tiết là thể hiện như thế này. Và khi mà chúng ta sử dụng tới cái chi tiết rời này nè, thì chúng ta sẽ rút cái này bỏ ra một bên các bạn nhé. Và chúng ta sẽ gắn cái lưỡi này vào như thế này. Có hai cái nhé, hai cái beam. Rồi ok, tôi đã giới thiệu xong cái chi tiết này. Và tiếp đến là ta sẽ có một cái phần giáo, cái lưỡi giáo của nó. Đây nè các bạn. Và ở trong phim thì nó bật năng lượng lên thì nó sẽ xuất hiện cái effect này. Đấy, và chúng ta sẽ gắn cái này vào đây, một phần vũ khí của nó. Còn khi mà chúng ta không sử dụng tới thì chúng ta có thể gắn nó vào với cái khiên được nhé các bạn. Đây, ở trên cái khiên của nó sẽ có những cái chốt nè, và chúng ta sẽ để vào chỗ tương ứng thôi, cái lỗ của nó nè. Đây, chúng ta gắn như thế này nếu như không sử dụng tới. Và cái khiên của nó ta sẽ kết nối vào cái phần cẳng tay của con Sazabi. Cái phần cẳng tay của nó sẽ có 3 cái lỗ nè các bạn, 1, 2, 3. Và chúng ta sẽ có 3 cái chốt ở đây. Chúng ta sẽ gắn vào. Thì gắn vào nó khá là chắc chắn, nhưng mà cái dạng chốt này tôi sợ là khi mà chúng ta tháo ra tháo vào nhiều, nó sẽ bị giống như là nó sẽ lờn và nó sẽ dễ gãy đó các bạn. Và tiếp đến là cây súng của chúng ta. Cây súng thì nó sẽ có một cái lỗ ở trên cái phần tay cầm nè. Và bây giờ tôi sẽ thao tác cho các bạn xem cái cách mà cho nó cầm súng nhé. Đây là cái phần bàn tay tương ứng cầm súng của nó. Và tôi sẽ mở cái phần này ra, tách ra làm hai phần. Và rồi thì trên cái phần bàn tay này nè các bạn, nó sẽ có một cái chốt nhỏ. Cái chốt nhỏ này sẽ gắn vào đây. Và khi mà chúng ta đã để vào rồi, vào đúng cái khớp của nó rồi thì nó rất là cứng cáp đó các bạn. Rồi thì chúng ta gắn cái phần này lại. Và khi mà chúng ta muốn thì chúng ta tháo cái phần nắm tay này ra nhé. Và chúng ta sẽ cho nó cầm trên tay, gắn cái phần này vào. Như thế là tôi đã thay đổi bàn tay và cách sử dụng bàn tay rời của nó rồi. Và các bạn lưu ý nhé, khác với những mẫu sản phẩm RG trước đây thì mẫu sản phẩm Sazabi này của chúng ta không có cái bàn tay đúc khuôn trùng khuôn, tức là nó có những cái ngón tay có thể khép mở được đó. Thì cái bàn tay đó nhìn thì thích thật, nhưng mà khi mà chúng ta cho nó cầm vũ khí ở trên tay thì nó rất là lỏng lẻo và ọp ẹp. Và với mẫu sản phẩm RG Sazabi này thì nó hoàn toàn không có cái bàn tay đó, mà chúng ta chỉ có những bàn tay tĩnh như thế này thôi. Như đây là cái nắm tay nè các bạn. Và đây là hai cái nắm tay cầm beam. Và đây là hai cái bàn tay xòe. Đấy, chúng ta cần bàn tay nào thì chúng ta tháo ra và gắn vào thôi. Tuy là nó khá mất công trong cái công việc thay đổi bàn tay, nhưng mà nó sẽ đẹp hơn, cái form dáng bàn tay nó sẽ đẹp hơn đó các bạn. Ok, tôi đã giới thiệu hết rồi nhé. Và tôi quên giới thiệu đến các bạn về cái bạc này. Đây chính là cái chi tiết kết nối RG Sazabi với lại Standby. Và cái cục kết nối này nó khác với những cái cục kết nối khác. Những cái cục kết nối khác đó các bạn thì nó chỉ là hai cái mấu nhẹ để bám vào cái người của con RG thôi. Còn đây là cái cơ chế trượt luôn. Nó sẽ giúp cho cái sự kết nối nó vững chắc hơn. Bây giờ tôi sẽ thao tác thử cho các bạn xem nhé. Đây, tẹt hai chân nó ra để chúng ta dễ thấy. Và ở ngay cái phần đít của nó nè các bạn, nó sẽ có một cái lẫy, dạng như một cái lẫy. Các bạn nhìn thì khó thấy được ha. Đây, cơ bản là nó là dạng cơ chế trượt đó các bạn. Và khi mà chúng ta để cái này nè, chúng ta để vào và chúng ta trượt
Thì khi mà chúng ta đã trượt vào khớp như thế này thì nó sẽ cứng hơn rất nhiều so với mấy cái cục bạc kết nối cũ của con RG trước đây đó các bạn. Thì nó rất dễ bị bung rớt. Còn cái này thì nó rất là cứng cáp. Đây các bạn thấy không? Và nếu mà chúng ta không sử dụng thì chúng ta trượt lại thôi. Và đó là tất cả những phụ tùng chi tiết kèm theo của một sản phẩm RG Sazabi. Và bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu đến nó nhé. Các bạn thấy chi tiết được phân mảnh rất là tốt. Các bạn nhìn ở đây thì khó thấy rõ, nhưng ở bên ngoài cái con Sazabi này nó sẽ có hai cái màu giáp. Một là cái màu đỏ đậm và một là màu đỏ nhạt. Nó phân mảnh rất là tốt. Mảnh màu này nó tách bật ra hết luôn các bạn à. Những chi tiết như là màu vàng ở trên vai nè, các bạn thấy không? Nó là chi tiết nhựa rời gắn vào. Chi tiết thể hiện là tốt rồi. Còn cái bộ xương của nó đó các bạn, bộ xương của nó cũng khá là đẹp. Đối với các mẫu sản phẩm trước, tôi không biết Bandai đã thay đổi từ mẫu sản phẩm nào, nhưng đối với RG Sazabi này thì Bandai đã không còn dùng bộ xương khuôn chồng khuôn nữa các bạn. Bộ xương khuôn chồng khuôn nó thể hiện được cái kỹ thuật đúc của Bandai, nhưng nó rất là yếu. Các bạn chơi các mẫu RG trước đây các bạn thấy bộ xương của nó rất là ọp ẹp, lỏng lẻo, yếu và đa phần là để trưng thôi. Nhưng bây giờ bộ xương của RG Sazabi này là phải lắp ráp các bạn à. Tất nhiên là vẫn còn một vài chi tiết là dùng cái kiểu như là khuôn chồng khuôn, nhưng mà nó không giữ vai trò quan trọng. Quan trọng cốt cán của nó là bây giờ bộ xương nó đã được lắp ráp, cho nên cái cấu trúc của cái con này nó rất là cứng cáp và chúng ta có thể thoải mái bow action này nọ các kiểu. Và tôi nói là thoải mái bow action thôi, nhưng mà các bạn khi mà các bạn đã chơi quá nhiều thì chắc chắn rằng nó sẽ lỏng. Nhựa mà các bạn, nhựa mà chúng ta bẻ nhiều quá thì chắc chắn nó sẽ bị lờn, bị lỏng mà thôi. Và ý tôi nói ở đây là bộ xương của RG Sazabi này nó đã tốt hơn các con RG trước, chẳng hạn như là Shin Nanyu rất là nhiều rồi. Và trên người của con Sazabi này nó có nhiều cơ chế trượt lắm các bạn. Bây giờ tôi sẽ thể hiện những cái cơ chế trượt đó cho các bạn xem nhé. Trước tiên hết là ở trên cái vai của nó. Đó các bạn, chi tiết này nè, chúng ta sẽ có thể trượt xuống. Tuy nhiên nó là RG, chúng ta khó thao tác một chút. Đây, trượt xuống như thế này. Các bạn thấy là đã có sự khác biệt rồi phải không? Và cái phần giáp chỗ này nè, chúng ta có thể mở lên. Mở lên. Và đằng sau cũng có thể mở được các bạn à. Đấy, mở lên như thế này. Và ngay cái phần cẳng tay của nó, cái phần chi tiết này nè các bạn, chúng ta cũng có thể trượt xuống được một chút. Và cái phần giáp hông của nó nè, giáp hông ở bên hông của nó, chúng ta cũng có thể trượt xuống được nữa các bạn. Đây, trượt xuống. Và cái bắp chân của nó, chúng ta có thể mở lên được như thế này. Và cái phần giáp hông ở đằng sau chúng ta cũng có thể bung ra được. Và tất nhiên là chúng ta có thể bung được hai bên, nhưng mà tôi bung một bên thôi để các bạn thấy được cái sự khác biệt giữa bung và chưa bung là như thế nào. Đây, nó sẽ lòi cái chi tiết cơ khí ở bên trong ra. Còn bây giờ thì cái phần này để xem coi. Đây, chúng ta có thể bung ra được nè các bạn. Bên cạnh đó thì cái phần này chúng ta gọi nó là meo bạc nhé. Meo bạc nó có thể mở ra được. Và chỉ mở được như vậy thôi, cũng không rõ ràng cho lắm. Còn cái phần này là giống như là cái phần phóng lựu của nó vậy đó. Mấy cái này là hình như là mấy cái dạng như là, tôi không coi phim tôi không biết nữa, dạng như là cái vệ tinh nó có thể bắn ra được. Và chúng ta sẽ mở ra các bạn nhé. Mở nắp như thế này nè, thấy không? Và các bạn mở nhẹ thôi nhé, vì các bạn mở mạnh quá nó sẽ bị rớt ra ngoài luôn. Và những cái viên này nè, chúng ta lấy ra và chúng ta có thể bung những cái này giống như là cái cánh của nó vậy đó các bạn. Bung ra, bung ra, bung ra. Đó. Còn không thì chúng ta xếp lại thôi, gắn vào. Nói chung rằng cái con Sazabi này, cái con RG này nó đã thể hiện chi tiết rất là tuyệt vời. À, còn nữa, còn cái phần đầu của nó nè, chúng ta cũng có thể trượt ra được nữa. Đấy, trượt ra rồi nè, và đậy lại. Nói chung rằng cái con này, mặc dù rằng nó không có bung được nhiều như cái con MG Sazabi, nhưng như thế này cũng rất là tuyệt vời rồi. Và như thế là tôi đã giới thiệu hết tất cả các cơ chế bung ở trên người của con RG Sazabi rồi nhé. Đối với một mẫu sản phẩm Model Kit Gundam, ngoài cái chi tiết đẹp, form dáng đẹp thì cái biên độ cử động của nó cũng rất là quan trọng. Bây giờ tôi sẽ thể hiện cho các bạn xem nhé. Trước tiên hết là cái phần đầu của nó. Xoay trái phải rất là thoải mái, ngước lên cúi xuống được một chút. Và các bạn lưu ý nhé, cái phần sừng này nó rất là nhỏ và rất là dễ gãy khi chúng ta thao tác xoay đầu, cho nên cần lưu ý. Tiếp đến là cái phần tay của nó, xoay tròn
thoải mái thôi. Và bên cạnh đó nó sẽ đưa lên được như đây. Và các bạn lưu ý cái phần khớp tay của nó nhé. Tôi thấy được rằng có vẻ như là nó rất là ọp ẹp, rất là dễ gãy, và cũng đã có rất nhiều người dễ gãy rồi. Ngay cả trong cái quá trình thao tác lắp ráp của nó, các bạn cũng lưu ý nó là cơ chế một cái lẫy, và khi chúng ta đút vào đúng cái lẫy và bóp chặt vào thì chúng ta xoay thì cái lẫy đó nó sẽ giữ khớp lại với cái chốt, làm cho không bung ra. Còn nếu như chúng ta khi ráp mà chúng ta để bóp không có chắc á, chúng ta xoay vặn bẻ thì cái lẫy nó sẽ bị gãy luôn, gãy ngay từ lúc đó luôn. Và cái thao tác gắn cái khớp vào cái thân người nó cũng rất là ghê. Các bạn khi lắp ráp lưu ý về cái phần khớp vai này các bạn nhé. Và tiếp đến là cái cẳng tay của nó, cái khớp khuỷu tay nè, co lên được như vậy rất là tuyệt vời luôn các bạn, co rất là tốt luôn. Và khi mà chúng ta co tay đó các bạn, thì cái phần này nó sẽ trượt ra nè, nó sẽ lộ cái bít tông ra, rất là hay. Còn bây giờ tôi xếp này nè, thì cái bít tông của nó cũng đã thu vào rồi, thấy không các bạn. Và cổ tay của nó bẻ lên bẻ xuống được một chút, và tất nhiên là xoay tròn đều, không có vướng bận gì rồi. Và tiếp đến là cái phần khớp người của nó nhé. Tôi sẽ thử cho các bạn xem. Khớp người xoay thì thoải mái thôi, nhưng mà cảm giác nó hơi bị sợ rồi các bạn. Nào các bạn thấy không, xoay thì thoải mái nè. Bên cạnh cái khả năng xoay người của nó khá là ghê, thì nó có thể bẻ người qua lại được các bạn. Nó có cái khớp đó, thấy không, và nó lượn qua lượn lại được như thế này. Và nó cũng có thể cúi gập được, nhưng mà nó khá là ít, cái biên độ của nó không được rõ ràng cho lắm. Bây giờ tới cái phần khớp háng của nó, thì để các bạn thấy rõ cái khớp háng, tôi sẽ mở những cái phần giáp hông này lên. Và các bạn lưu ý nhé, khi thực hiện thao tác xoay vặn bẻ cái phần giáp hông thì chúng ta phải nhẹ nhàng thôi, vì những cái cấu trúc ở bên trong của nó là dạng đúc khuôn chồng khuôn, thì nó sẽ rất là yếu. Nếu như chúng ta thao tác mạnh, nó sẽ dễ bị lỗi, dễ bị lỏng lờn đó các bạn. Và mở ra thì đây các bạn xem, cái khớp của chúng ta đang ở vị trí này đúng không. Và bây giờ tôi sẽ cho nó đá lên thử nhé. Đá lên được như đây, và rồi hạ xuống. Và bây giờ tôi sẽ di chuyển cái khớp này nó lên phía trước một chút. Và khi mà chúng ta di chuyển thì chúng ta phải mở cái phần này ra, cái phần giáp màu đỏ này nè các bạn, chúng ta sẽ mở nó ra xuống một chút. Đấy, và khi đã mở ra rồi thì chúng ta mới xoay được. Nó như là cơ chế lóc khớp vậy đó các bạn. Và bây giờ cái khớp háng của chúng ta đã di chuyển lên phía trước rồi nè. Bây giờ cho các bạn xem lại cái khớp háng khi chưa di chuyển nhé. Đó, thấy không, nằm hai vị trí khác nhau. Và khi mà đã ở vị trí này rồi thì cái phần chân nó, cái biên độ cử động của nó sẽ được tốt hơn, linh hoạt hơn. Và bên cạnh đó thì cái phần khớp gối của nó co được rất là tốt luôn các bạn. Và khi chúng ta co, chúng ta sẽ thấy được cơ chế ở bên trong, là như là chi tiết vụt nhúng bít tông này nọ các kiểu. Và đó là cái khớp háng của nó các bạn nhé. Tôi đã giới thiệu xong rồi. Và tiếp đến là cái phần khớp cổ chân của nó. Đây nè các bạn, rất là tốt luôn, bẻ quặt lên và bẻ quặt qua. Và tiếp đến là cái phần bẻ xuống nhé. Đây, bẻ xuống được như đây và bẻ lên được như đây. Bên cạnh đó thì nó còn có một cái khớp ở giữa bàn chân nữa các bạn. Và mũi chân cũng có khớp luôn, khớp rất là tốt các bạn nhé. Và cái phần giáp ở trên chân của nó nè, nó có thể mở ra để cái biên độ cử động của cổ chân của nó không bị vướng. Và đằng sau cái bắp của chúng ta, cái phần này nè các bạn, nó có thể xoay lên như thế này. Rồi, ok. Đó là tất cả khớp có trên một sản phẩm RG Sotheby này. Bây giờ tôi sẽ thể hiện một vài tư thế action của nó, các bạn hãy xem cùng tôi nhé.
Bây giờ là nhận xét cá nhân của tôi về mẫu sản phẩm này. Trước tiên hết là về màu sắc của nó. Màu sắc của nó thì đối với tôi một mẫu sản phẩm không sơn phết như vậy là đã rất là đẹp rồi các bạn. Cái cách mà nó phân mảnh màu ra rất là tốt, như là trên thân của nó gồm màu đỏ đậm và màu đỏ nhạt. Hai màu đỏ nó gắn liền với nhau, nó rất là hay các bạn à. Và nó còn có những chi tiết nhỏ xíu xìu như là chi tiết màu vàng này, nó là nhựa màu vàng gắn vào luôn chứ không phải là chi tiết dán đề can các bạn nhé. Rất là nhiều. Và những cái đốm màu gunmetal như thế này, nó xen kẽ vào, nó tạo cho cái mẫu sản phẩm chúng ta thêm cái cảm giác là cực kỳ chi tiết. Thì đó là về màu sắc. Màu sắc thì rất là đẹp rồi, không chê. Tiếp đến là form dáng của nó. Wow, thực sự rất là tuyệt vời. Form dáng của nó cũng không có gì để mà chê trách cả. Đối với cảm nhận cá nhân của tôi là như thế. Bên cạnh là các chi tiết được phân mảnh màu sắc rất là tốt ra, thì con Sazabi này nó có một vài chi tiết có thể mở ra, open, kéo ra, nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều luôn các bạn. Còn về cái phần khớp khí của nó thì tôi thấy được rằng khớp của nó có biên độ cử động rất là tốt và rất là cứng cáp. Nhưng các bạn cần lưu ý 2 điểm. Điểm thứ nhất đó là cái phần khớp kết nối tay với lại thân, khớp vai này nè các bạn. Và điểm lưu ý tiếp theo đó chính là cái phần khớp kết nối cái phần giáp hông với lại thân nè. Thì đó chỉ là 2 điểm mà lưu ý về cái phần khớp thôi. Nhìn chung thì cái phần khớp của nó có biên độ cử động rất là tốt và bộ xương của nó cũng đã cứng cáp hơn rất là nhiều so với những mẫu RG cũ rồi. Với cái giá tầm khoảng 800 cho tới 850 như thế này, một mẫu sản phẩm cực kỳ đẹp về chi tiết, về form dáng, về màu sắc và tốt về cái biên độ cử động, về khớp axon của nó, thì 800, 850 thì tôi thấy rất là hợp lý. Nó cũng to nữa các bạn nhé, nó to hơn những cái mẫu RG khác đó, vì cơ bản con này ở trong phim nó đã là to xác rồi. Còn các bạn thấy mẫu sản phẩm này như thế nào thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Clip đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau.